Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong cùng đưa con trai đi chơi du xuân. Mùa xuân luôn mang theo một cảm giác rất đặc biệt. Sau những ngày đông lạnh giá, thiên nhiên bắt đầu thay đổi, cây cối nảy lộc, hoa bắt đầu nở, và không khí dường như cũng trở nên dịu dàng hơn. Trong văn hóa Á Đông, mùa xuân không chỉ là thời điểm của năm mới mà còn là thời gian để gia đình quây quần bên nhau. Chính vì thế, khi những hình ảnh được cho là của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong cùng đưa con trai đi dạo trong một khu vườn hoa mùa xuân xuất hiện trên mạng, cộng đồng người hâm mộ ngay lập tức chú ý, không phải vì đây là một sự kiện chính thức, không có thảm đỏ, không có máy quay truyền thông, chỉ là một buổi đi chơi rất bình thường của một gia đình nhỏ, nhưng chính sự bình thường ấy lại khiến nhiều người cảm thấy xúc động. Một buổi sáng mùa xuân yên bình. Theo những hình ảnh được chia sẻ, buổi đi chơi diễn ra vào một buổi sáng khá ấm áp. Bầu trời trong xanh, ánh nắng nhẹ nhàng, khung cảnh xung quanh giống như một công viên lớn nơi có rất nhiều cây đào và cây mai đang nở hoa. Triệu Lệ Dĩnh mặc trang phục rất giản dị, áo khoác nhẹ màu sáng, quần dài đơn giản, giày thể thao. Trong khi đó, Phùng Thiệu Phong cũng chọn phong cách thoải mái, phù hợp với một buổi dạo chơi ngoài trời, không có sự cầu kỳ nào thường thấy khi họ xuất hiện tại các sự kiện. Chỉ là hai người lớn đang dành thời gian cho con. Nhân vật nhỏ bé của chuyến đi, trung tâm của buổi đi chơi không phải là hai ngôi sao nổi tiếng, mà là cậu bé nhỏ con trai của họ. Cậu bé chạy quanh con đường lát đá trong công viên, thỉnh thoảng dừng lại nhìn những bông hoa đang nở. Theo lời kể của một vài người có mặt tại đó, cậu bé dường như rất thích những chú chim nhỏ bay quanh các tán cây. Triệu Lệ Dĩnh đôi khi cúi xuống nói chuyện với con, Phùng Thiệu Phong thì đi phía sau, thỉnh thoảng gọi cậu bé quay lại. Khung cảnh ấy trông giống như bất kỳ gia đình nào khác đang đi chơi trong công viên. Những khoảnh khắc nhỏ nhưng đáng nhớ, có một khoảnh khắc được nhiều người chú ý, cậu bé dừng lại trước một quầy bán kẹo bông trong công viên. Ánh mắt của cậu dường như bị thu hút bởi những chiếc kẹo màu sắc rực rỡ. Triệu Lệ Dĩnh cúi xuống hỏi con điều gì đó, sau đó, Phùng Thiệu Phong bước tới và mua một chiếc kẹo bông. Cậu bé cầm chiếc kẹo với vẻ rất vui, một khoảnh khắc nhỏ thôi, nhưng đủ để khiến nhiều người cảm thấy ấm áp. Khi những hình ảnh lan truyền, ban đầu, những hình ảnh này chỉ được chia sẻ bởi vài tài khoản cá nhân trên Weibo, nhưng chỉ sau vài giờ, chúng bắt đầu lan rộng, nhiều fan nhận ra hai nhân vật trong ảnh, và ngay lập tức, chủ đề này trở thành đề tài bàn luận. Không ít người tỏ ra bất ngờ khi thấy Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong xuất hiện cùng nhau trong một khung cảnh gia đình. Một số fan viết rằng nhìn họ giống như một gia đình bình thường, một cảm giác rất khác. Điều khiến nhiều người chú ý không phải là việc hai người cùng xuất hiện. Sau khi ly hôn, họ vẫn giữ mối quan hệ khá văn minh trong việc chăm sóc con. Điều khiến khán giả cảm thấy đặc biệt chính là không khí của buổi đi chơi. Không có sự gượng gạo rõ rệt, không có khoảng cách lạnh lùng, chỉ có hai người lớn đang cố gắng tạo ra một ngày vui cho con. Đối với nhiều người, hình ảnh ấy mang lại cảm giác rất chân thật. Mùa xuân và những ký ức gia đình. Trong văn hóa Á Đông, những chuyến du xuân thường gắn liền với ý nghĩa đoàn tụ. Các gia đình thường đi dạo công viên, tham quan chùa chiền, hoặc đơn giản là đi chơi cùng nhau. Chính vì thế, hình ảnh Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đưa con trai đi dạo trong vườn hoa mùa xuân khiến nhiều người liên tưởng đến những ký ức gia đình quen thuộc. Dù là người nổi tiếng hay không, những khoảnh khắc như vậy vẫn mang một ý nghĩa rất giản dị. Một ngày bình thường nhưng đáng nhớ, buổi đi chơi kéo dài vài giờ, không có hoạt động quá đặc biệt, họ đi dạo, ngồi nghỉ trên ghế công viên, và đôi khi dừng lại chụp vài bức ảnh cho con, nhưng chính những khoảnh khắc ấy lại tạo nên một ngày đáng nhớ. Không phải vì nó hoàn hảo, mà vì nó rất thật. Khi chiều xuống, khi mặt trời bắt đầu xuống thấp, công viên cũng dần đông người hơn. Gia đình nhỏ ấy rời khỏi khu vườn hoa, cậu bé đi giữa hai người lớn, Triệu Lệ Dĩnh ở một bên, Phùng Thiệu Phong ở bên kia, một hình ảnh rất đơn giản, nhưng lại khiến nhiều người nhìn thấy cảm giác của một gia đình dù cuộc sống của họ đã thay đổi. Ban đầu, những bức ảnh chụp Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đưa con trai đi dạo trong công viên mùa xuân chỉ xuất hiện trong vài bài đăng nhỏ, một du khách chụp được, một người khác chia sẻ lại, những hình ảnh ấy khá bình thường, một gia đình đi dạo, một đứa trẻ cầm kẹo bông, hai người lớn đi bên cạnh, nhưng chỉ sau vài giờ, những bức ảnh này bắt đầu lan rộng trên Weibo. Từ bức ảnh đời thường trở thành chủ đề nóng. Ban đầu, người đăng chỉ viết một dòng ngắn, có phải mình vừa gặp Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong trong công viên không? Chỉ một câu hỏi đơn giản, nhưng ngay lập tức, hàng nghìn người bắt đầu bình luận. Một số fan nhận ra ngay lập tức, một số người khác phóng to bức ảnh để nhìn kỹ hơn. Chỉ sau một thời gian ngắn, nhiều tài khoản lớn trên Weibo bắt đầu chia sẻ lại những hình ảnh ấy, và rồi, từ khóa liên quan đến chuyến du xuân của họ leo lên bảng tìm kiếm. Những bình luận đầy cảm xúc, phản ứng của cư dân mạng rất đa dạng, có người cảm thấy bất ngờ, có người cảm thấy ấm áp. Một fan viết dù họ đã không còn là vợ chồng, nhưng nhìn cảnh này vẫn thấy rất giống một gia đình. Một fan khác bình luận có lẽ họ đang cố gắng giữ cho con một tuổi thơ bình thường. Những lời bình luận ấy nhanh chóng nhận được hàng chục nghìn lượt thích, không phải vì nội dung quá đặc biệt, mà vì nó chạm đến cảm xúc của nhiều người. Vì sao những bức ảnh này gây chú ý? Trong thế giới giải trí,
người hâm mộ thường nhìn thấy các ngôi sao trong những hoàn cảnh rất khác, trên sân khấu, trên thảm đỏ, trong các bộ phim, nhưng những khoảnh khắc đời thường như thế này lại hiếm hơn. Một buổi đi chơi trong công viên, không có đội ngũ quản lý đông đảo, không có ánh đèn flash, chính sự giản dị ấy khiến nhiều người cảm thấy gần gũi. Khoảnh khắc hai người cùng chụp ảnh cho con, trong số những bức ảnh lan truyền trên mạng có một khoảnh khắc đặc biệt khiến nhiều người chú ý, đó là khi Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong cùng chụp ảnh cho con trai. Một góc vườn hoa nhỏ, khoảnh khắc ấy xảy ra gần một khu vườn hoa trong công viên. Những cành hoa xuân đang nở rực rỡ, cậu bé đứng giữa lối đi lát đá, tay cầm chiếc kẹo bông đã ăn gần hết. Triệu Lệ Dĩnh ngồi hơi thấp xuống để chụp ảnh, ở phía bên kia, Phùng Thiệu Phong cũng cầm điện thoại, cả hai dường như đang cố gắng bắt được góc chụp đẹp nhất. Cậu bé nhỏ trở thành nhân vật chính, cậu bé ban đầu đứng khá nghiêm túc, nhưng sau vài giây, cậu bắt đầu cười, có lẽ vì thấy cha mẹ đang liên tục gọi tên mình, có lẽ vì chiếc kẹo bông quá ngọt, tiếng cười của cậu khiến bầu không khí trở nên nhẹ nhàng hơn. Triệu Lệ Dĩnh bật cười, Phùng Thiệu Phong cũng mỉm cười, khoảnh khắc ấy rất ngắn, nhưng đủ để nhiều người xung quanh cảm thấy ấm áp, một bức ảnh gia đình không hoàn chỉnh nhưng rất thật. Sau khi chụp vài bức ảnh cho con, Triệu Lệ Dĩnh đứng dậy, Phùng Thiệu Phong đưa điện thoại cho một người đi cùng nhờ chụp giúp. Cậu bé đứng giữa hai người, một bức ảnh nhanh được chụp, không phải bức ảnh gia đình hoàn hảo như trên tạp chí, nhưng lại là một bức ảnh rất thật. Vì sao khoảnh khắc này khiến nhiều người xúc động? Khi những bức ảnh này được chia sẻ trên mạng, nhiều fan nói rằng khoảnh khắc chụp ảnh cho con là phần khiến họ cảm động nhất, bởi trong khoảnh khắc đó, mọi thứ trông rất tự nhiên, không có khoảng cách rõ ràng, không có biểu cảm gượng gạo, chỉ là hai người lớn đang cố gắng lưu giữ kỷ niệm cho con. Một ngày du xuân khép lại, khi buổi chiều dần trôi qua, gia đình nhỏ ấy rời khỏi công viên. Cậu bé đi phía trước, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đi phía sau, ánh nắng cuối ngày chiếu qua những hàng cây, khung cảnh ấy trông rất bình yên, có thể đối với nhiều người, đó chỉ là một buổi đi chơi bình thường, nhưng đối với những người theo dõi câu chuyện của họ suốt nhiều năm, ngày du xuân ấy giống như một khoảnh khắc đặc biệt, một khoảnh khắc cho thấy rằng, dù cuộc sống thay đổi ra sao, vẫn có những điều không đổi. Câu nói ngây thơ của con trai trong buổi du xuân khiến cả hai lặng người. Buổi chiều trong công viên dần trở nên yên tĩnh hơn, ánh nắng mùa xuân dịu lại, những hàng cây đổ bóng dài xuống con đường lát đá. Sau khi chụp ảnh và đi dạo khá lâu, Triệu Lệ Dĩnh, Phùng Thiệu Phong và cậu con trai nhỏ ngồi nghỉ trên một chiếc ghế gỗ gần vườn hoa. Cậu bé vừa ăn chiếc kẹo bông còn lại vừa nhìn xung quanh. Trẻ con thường rất nhanh mệt, nhưng cũng rất nhanh vui. Sau khi chạy nhảy suốt buổi trưa, cậu bé bỗng trở nên yên lặng hơn một chút. Triệu Lệ Dĩnh hỏi nhẹ, con có mệt không? Cậu bé lắc đầu. Phùng Thiệu Phong đưa cho con một chai nước nhỏ, cậu bé uống vài ngụm rồi bất ngờ quay sang nhìn cả hai người. Ánh mắt trẻ con luôn rất trong trẻo, và đôi khi, chính sự trong trẻo ấy lại khiến người lớn không biết phải trả lời thế nào. Một câu hỏi rất đơn giản, cậu bé nhìn cha, rồi nhìn mẹ, sau đó hỏi một câu rất tự nhiên, ba mẹ hôm nay cùng đi chơi với con, vậy sau này mình cũng đi chơi như thế nữa được không? Câu hỏi ấy không hề có sự buồn bã, không có trách móc, chỉ là một mong muốn rất đơn giản của một đứa trẻ. Nhưng chính vì thế, nó lại khiến cả hai người lớn im lặng vài giây. Khoảnh khắc lặng im, Triệu Lệ Dĩnh hơi khựng lại, Phùng Thiệu Phong cũng không trả lời ngay, có những câu hỏi mà người lớn không thể trả lời ngay lập tức. Không phải vì không muốn trả lời, mà vì họ cần vài giây để nghĩ xem điều gì là tốt nhất cho đứa trẻ. Cuối cùng, Triệu Lệ Dĩnh mỉm cười và nói, chỉ cần con muốn, ba mẹ sẽ luôn cố gắng dành thời gian cho con. Câu trả lời rất đơn giản, không hứa hẹn điều gì lớn lao, nhưng đủ để cậu bé gật đầu hài lòng. Vì sao khoảnh khắc này khiến nhiều người xúc động? Sau khi câu chuyện được kể lại trên mạng, nhiều người nói rằng chính câu nói của cậu bé là phần khiến họ xúc động nhất, bởi trẻ con thường không hiểu hết những chuyện phức tạp của người lớn. Chúng chỉ quan tâm đến những điều rất đơn giản, có được ở bên cha mẹ hay không, có được cùng đi chơi hay không, có được cùng cười hay không. Chính sự giản dị ấy đôi khi lại khiến người lớn suy nghĩ rất nhiều. Phân tích tâm lý của những cặp đôi nổi tiếng cùng nuôi con sau ly hôn. Câu chuyện của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong cũng khiến nhiều người bắt đầu bàn luận về một chủ đề quen thuộc trong giới giải trí, cách các cặp đôi nổi tiếng cùng nuôi con sau khi chia tay. Khi cuộc hôn nhân kết thúc nhưng trách nhiệm vẫn còn, ly hôn có thể chấm dứt một mối quan hệ vợ chồng. Nhưng khi có con, mối liên hệ giữa hai người không thể hoàn toàn biến mất. Họ vẫn là cha mẹ của cùng một đứa trẻ, và điều đó đòi hỏi một dạng mối quan hệ mới, không còn là vợ chồng, nhưng cũng không phải người xa lạ, đó là một mối quan hệ dựa trên trách nhiệm và sự tôn trọng. Áp lực của người nổi tiếng. Đối với những người bình thường, việc cùng nuôi con sau ly hôn đã không dễ dàng. Đối với người nổi tiếng, điều đó còn khó hơn, bởi mọi hành động của họ đều có thể bị chụp ảnh, bàn luận, suy đoán trên mạng xã hội. Một buổi đi chơi trong công viên cũng có thể trở thành chủ đề lớn. Chính vì vậy, nhiều nghệ sĩ thường rất cẩn trọng trong cách xuất hiện cùng con. Hai lựa chọn phổ biến. Thông thường, các cặp đôi nổi tiếng sau ly hôn sẽ có hai cách.
Cách thứ nhất là giữ khoảng cách rõ ràng, họ hiếm khi xuất hiện cùng nhau trước công chúng. Cách thứ hai là duy trì sự hợp tác vì con, họ có thể cùng tham gia những hoạt động gia đình quan trọng. Chuyến du xuân của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong nếu đúng như những gì cư dân mạng nhìn thấy, dường như thuộc kiểu thứ hai. Tâm lý của người cha và người mẹ sau ly hôn, tâm lý của người cha và người mẹ thường khác nhau. Người mẹ thường dành nhiều thời gian trực tiếp chăm sóc con. Người cha đôi khi phải cố gắng tìm cách duy trì sự gần gũi với con trong những khoảng thời gian ít ỏi hơn. Chính vì vậy, những dịp như đi chơi, du lịch hay lễ Tết thường trở nên rất quan trọng. Đó là những lúc cả hai có thể cùng tạo ra ký ức đẹp cho con. Một ký ức nhỏ nhưng có thể ở lại rất lâu. Buổi du xuân hôm đó có lẽ không phải là sự kiện lớn đối với thế giới. Không có lễ trao giải, không có buổi họp báo, nhưng đối với cậu bé nhỏ, đó có thể là một ký ức rất đáng nhớ. Một ngày mùa xuân, một công viên đầy hoa, và hai người lớn cùng đi bên cạnh. Đôi khi, những ký ức giản dị như vậy lại là điều ở lại lâu nhất trong cuộc đời.